Xin được mến chào quý vị khán giả. Chúng ta đang gặp lại nhau trong chương trình talk show trực tuyến Sống khỏe sống vui. Và nếu như quý vị thường xuyên theo dõi chương trình thì có lẽ chúng ta đã biết đến đây là một kênh rất là quen thuộc, nơi quý vị có thể trò chuyện về những vấn đề bệnh lý nhưng theo một góc nhìn có thể nói là lạc quan nhất, thoải mái nhất và giúp cho chúng ta có thể tiếp cận cũng như là hỗ trợ để giúp cho quý vị có kiến thức điều trị bệnh một cách đơn giản, không làm cho chúng ta hoang mang và căng thẳng. Vâng thưa quý vị, chương trình của chúng ta được thực hiện bởi công ty truyền thông Life Channel và chúng tôi rất vinh dự nhận được sự tư vấn chuyên môn bởi các bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và sự đồng hành của Hello Bác sĩ. Thưa quý vị, chương trình của chúng ta ngày hôm nay sẽ nói về một vấn đề mà chắc chắn là rất nhiều quý vị đang rất là quan tâm, và có lẽ là viêm đường hô hấp cấp là câu chuyện mà người người nhà nhà ở bất kỳ nơi đâu bây giờ quý vị cũng nghe nói. Và chúng tôi đã có chương trình trực tuyến vào ngày hôm qua để giúp cho quý vị có thể hiểu rõ hơn corona là gì, những cái vấn đề có liên quan, giúp cho chúng ta nhìn nhận rõ về căn bệnh. Và ngày hôm nay tiếp nối sẽ là câu chuyện cũng vẫn là corona nhưng sẽ là phần 2 của câu chuyện này. Chủ đề là gì thì mời quý vị chúng ta sẽ tiếp tục để có thể theo dõi chương trình quý vị nhé. Và quý vị đừng quên là chương trình của chúng ta hiện nay đang được phát trực tiếp trên fanpage Live Channel, kênh sức khỏe trực tuyến, fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và Hello Bác sĩ. Vâng thưa quý vị, chương trình của chúng ta đang được thực hiện theo hình thức tương tác trực tuyến. Có nghĩa là ngày hôm nay quý vị nào có bất kỳ thắc mắc gì có liên quan đến vấn đề dịch bệnh hiện nay, xin quý vị vui lòng chúng ta có thể là comment ở bên dưới, đặt câu hỏi để chúng tôi gửi ngay đến bác sĩ và chúng ta sẽ có phần trao đổi thật sự là chính xác và chi tiết nhất để tránh những cái câu chuyện hoang mang mà những ngày vừa qua quý vị liên tục bàn bạc với nhau và cuối cùng thì không đi được đến đâu cả, bởi vì chúng ta không phải là những người có chuyên môn. Vậy thì câu chuyện cần có chuyên môn, xin hãy cùng với chúng tôi trò chuyện với chuyên gia quý vị nhé. Và nếu như quý vị nào mà chúng ta cảm thấy đây là một chương trình thật sự rất là cần thiết và thời điểm này thì nó rất cần đấy ạ, xin vui lòng share cái livestream này ra để cho người thân bạn bè của quý vị có thể cùng xem, cùng đặt câu hỏi và cùng nhau chúng ta có được những cái giải pháp thật sự chính xác cho câu chuyện của mùa dịch bệnh này để mỗi người đều có cái sự yên tâm. Và khi share livestream, xin quý vị đừng quên chúng ta có thể để thêm hashtag nhé, đó là sống khỏe sống vui, để chúng ta có thể theo dõi thêm nhiều livestream ý nghĩa khác nữa của chương trình. Vâng thưa quý vị, trước tiên thì có lẽ là xin cho Lan được tóm sơ qua một chút về câu chuyện của dịch bệnh. Ở những ngày vừa qua thì chúng ta sẽ có những con số thống kê. Trước tình hình dịch bệnh hiện nay thì chúng tôi đã thống kê được là vào ngày 6 tháng 2, ngày hôm nay thì số ca lây nhiễm bệnh đã là trên 28.000 và trên 500 người tử vong. Những con số thật sự là biết nói, khiến cho nhiều người hoang mang thì cũng đúng thôi. Tuy nhiên thì hoang mang nhưng không có nghĩa là chúng ta hùa theo đám đông và chúng ta sẽ làm những cái động thái không cần thiết. Ở đây chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị những việc nên làm, cần làm một cách thật chính xác và khoa học với chủ đề làm gì để bản thân và gia đình an toàn trong mùa dịch virus corona. Vâng thưa quý vị, và bây giờ thì xin phép được mời quý vị sẽ cùng gặp gỡ chuyên gia của chương trình ngày hôm nay giúp cho chúng ta có những cái ý kiến chuyên môn chính xác nhất. Xin được giới thiệu với quý vị đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thị Bay, Nguyên trưởng Bộ môn Bệnh học Khoa học cổ truyền Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào bác sĩ ạ. Vâng, xin chào Diễm Loan, xin chào tất cả quý khán giả đang theo dõi chương trình. Xin được gửi lời chào đến bác sĩ và cảm ơn bác sĩ. Có thể nói là rất nhiều những cái vấn đề hiện nay mà quý vị khán giả đang quan tâm, và khi mà bắt đầu thực hiện livestream này thì Loan cũng có chia sẻ với lại rất nhiều những người bạn của mình là nếu như mà có thắc mắc thì ngày hôm nay đón xem chương trình đi, chứ mình đừng có tự bàn luận với nhau nữa. Điều đó cho thấy là hiện nay ý kiến của các bác sĩ rất cần thiết. Vậy thì thưa bác sĩ, xin bác sĩ cho Loan cũng như quý vị khán giả một vài ý kiến của bác sĩ về cái mùa dịch bệnh này. Cho tới hiện nay thì tâm thế của các bác sĩ và suy nghĩ của các bác sĩ như thế nào ạ? Có giống như mọi người dân hiện nay là có vẻ là cũng hơi lo lắng và có sự hoang mang hay không ạ? Thực sự thì khi mà chúng ta đi ra đường hay chúng ta đi đến một cái công sở hay là thậm chí đi đến siêu thị thì chúng ta sẽ thấy cái không khí cũng như cái tâm lý của người dân. Bởi vì gần như tất cả mọi người ai cũng mang khẩu trang hết. Dạ đúng rồi. Cái điều đó là cái điều nói lên cái việc mà người ta quan tâm tới sức khỏe cũng như người ta lo âu. Thì thực chất mà nói đó thì đúng, điều lo âu là đúng. Bởi vì đây là một cái loại bệnh nó đưa đến cái tình trạng suy hô hấp cấp và có thể đưa đến nặng nề, viêm phổi, rồi có thể đưa đến tử vong như con số tử vong lúc nãy Diễm Loan vừa nêu. Tuy nhiên không có đến mức mà chúng ta phải hoang mang hay là hoảng loạn. Bởi vì thực sự mà nói đó thì nó như là chúng ta cũng biết, chắc cái chương trình vừa rồi cũng đã nói đầy đủ. Đây là một cái dòng họ
cái dòng họ coronavirus nó gần như là người ta đã tìm ra được từ những năm 60. Và có khả năng nó gây thành dịch ở những cái chủng đặc biệt, biến chủng. Thí dụ như SARS năm 2002 hay là MERS năm 2012, và bây giờ từ tháng 12 năm 2019 thì có cái chủng coronavirus nCoV. Thì như vậy chúng ta hiểu rằng nó có cái biến chủng, và chính vì vậy cái tâm thế chúng ta là hoang mang, là lo ngại, bởi vì hàng ngày các cái thông tin truyền thông đại chúng góp phần vào để làm cho người ta hoang mang lên. Nhưng thực chất đây là một cái loại cúm, nó có thể gây ra những cái tình trạng cảm lạnh thông thường như mọi cái loại con virus khác. Nhưng mà nếu chúng ta có liên quan đến cái vùng dịch hay có liên quan đến đúng cái chủng nCoV này thì nó sẽ gây ra cái tình trạng nặng nề. Chính vì vậy chúng ta phải có biện pháp, phải có giải pháp để làm sao để phòng, và chúng ta an tâm rằng khi chúng ta phòng ngừa tốt, cũng như chúng ta theo dõi các cái thông tin truyền thông để chúng ta hiểu nó như thế nào, thì không có gì phải lo lắng đến mức như hiện nay chúng ta đang có cái tâm lý đó. Thưa bác sĩ, đây là cái chia sẻ mà chính bản thân Loan đang thắc mắc nè. Loan vẫn thường hay nghe bác sĩ nói là nếu như mà chúng ta có một cái tâm lý hoang mang, lo lắng, và rất nhiều người là tự làm mình suy sụp thì mình sẽ có cái sức đề kháng suy giảm đi. Đó là lý do vì sao mà một số người chưa bị những căn bệnh như là ung thư, nó làm cho họ tử vong, mà đã bị chính cái tâm lý của mình làm cho họ trở nên yếu đi rất là nhiều và không thể hấp thụ được cái quá trình điều trị. Vậy thì có phải là chính tâm lý hoang mang sẽ gây ra cái hiện tượng là sức đề kháng chúng ta cũng bị giảm đi luôn không bác sĩ? Đúng, khi mà chúng ta lo âu quá, cái lo âu này nó làm cho chúng ta căng thẳng. Và cái căng thẳng nó dẫn đến nhiều cái chuyện khác nữa. Thí dụ như mất ngủ, thí dụ như là ăn uống tiêu hóa không tốt, vân vân và vân vân. Tất cả những cái đó nó làm cho cái sức đề kháng chúng ta có thể bị ảnh hưởng. Chính vì vậy cái tâm lý, hay là chúng ta hay nói căng thẳng, lo âu dẫn tới stress, tất cả những cái thứ đó chúng ta cố gắng làm sao để bình tâm. Và cái sự bình tâm này nó góp phần vào để nó duy trì cái hệ thống miễn dịch của chúng ta được tốt hơn. Và cái việc chữa trị, nếu có nhiễm đi nữa, sức đề kháng tốt, hệ thống miễn dịch tốt, thì cái việc chữa trị nó cũng sẽ tốt hơn và cái sức khỏe chúng ta an toàn hơn. Vâng, thưa quý vị, ngay từ những giây phút mở đầu chương trình, Loan đã đặt một cái câu hỏi mà nhiều quý vị nói là trời, sao nó có liên quan gì tới corona hết trơn, tự nhiên sao ngay từ đầu đã hỏi. Vâng, cái gì cũng có lý của nó. Bây giờ quý vị thử đi ra ngoài phố và sau đó quý vị quay trở về nhà đi. Loan đảm bảo 9 trên 10 người tự nhiên cảm thấy sao bây giờ sợ quá. Nhiều quý vị nói là đường sao bây giờ vắng dữ vậy. Nhiều quý vị lại bảo trời ơi, trong siêu thị người ta gom hết đồ rồi kìa. Vân vân và vân vân. Hàng loạt những cái thông tin người này đồn qua người kia. Cuối cùng thì sao ạ? Đêm ngủ không có được, ngày ăn không có vô. Cuối cùng bệnh corona đâu chưa thấy, mà bây giờ chính bản thân mình hệ miễn dịch đang suy giảm đi vì sự lo lắng này đây. Vì vậy ngay từ đầu chúng tôi muốn giải tỏa cảm xúc của quý vị. Xin hãy thật lạc quan lên, bởi vì hiện nay Bộ Y tế và tất cả các bác sĩ đều đang rất là cố gắng, và hầu như tất cả những cái thông tin cần thiết chúng tôi sẽ chia sẻ ngay trong chương trình ngày hôm nay. Nên điều đầu tiên, xin đừng có bi quan, hãy lạc quan để theo dõi những thông tin của chương trình nha. Và nào, bây giờ thì bắt đầu thưa quý vị. Vậy thì bây giờ nhiều quý vị đã biết corona rồi, đã biết căn bệnh này rồi. Bây giờ câu hỏi các quý vị đang đặt ra, vậy thì bây giờ làm sao để mình tăng được cái sức đề kháng đây? Bên cạnh cái chuyện là lạc quan lên thì làm sao tăng sức đề kháng? Ví dụ như bây giờ mình ăn cái gì, mình bổ sung cái gì, mình có cần thêm khoáng chất gì hay không? Dạ, xin nhờ bác sĩ có thể tư vấn ạ. Bên cạnh cái câu này đó thì cái phần đầu tiên mà tâm lý hoang mang đó, mình cũng phải biết một cái thông tin này nè, để cho chúng ta có thể bớt cái hoang mang đi. Bởi vì cúm nCoV đó, hay là coronavirus của cái đợt này đó, nó không có sống trong cái môi trường bên ngoài, nó không có duy trì ở trong không khí, mà nó chỉ lây qua cái dịch tiết trực tiếp bắn từ người bệnh hay là cái người mang cái con đó qua cái người bình thường. Cho nên chúng ta đừng sợ, nó chỉ có sinh đôi, nó chỉ có nhân lên, và nó chỉ phát triển khi nó gặp một cái tế bào khác. Ký chủ là khác. Thí dụ như một con virus của một cái người, họ ho, họ khạc, hay là họ xì mũi, họ hắt hơi, mình hứng cái đó ở cái niêm mạc của mình, thì cái tế bào của niêm mạc mình là cái vật chủ, nó sẽ tiếp tục sinh sôi nảy nở và nó phát triển. Còn nếu là ở ngoài không khí, chúng ta đừng có sợ, nó không có bay được. Cho nên chúng ta không có lo lắng đến mức như thế. Khẩu trang là một cái hình thức để chúng ta làm sao ngăn chặn. Khi chúng ta tiếp xúc với mọi người
chúng ta không biết những người đó họ có mang cái siêu vi hay không, Dạ. chứ không phải là ở trong không khí nó có. Chính cái điều đó là cái điều mà giúp cho chúng ta hít thở không khí, chúng ta cũng không có phải đến mức mà lo ngại. Và cái Dạ. khẩu trang y tế nó cũng đã chặn giúp cho chúng ta cái virus này rồi. Chính vì vậy là đừng có hoang mang. Chứ nếu đừng hoang mang không mà chúng ta không có biết những cái Dạ. dữ kiện, nhiều khi nó lại không có Chưa thuyết phục lắm. chưa thuyết phục. Dạ. Trở lại câu hỏi của em á, thì chúng ta cũng hiểu rằng cái sức khỏe hay cái hệ thống miễn dịch hay cái sức đề kháng của chúng ta đối với bệnh tật hay đối với môi trường sống hay để cho khỏe mạnh đó, thì cái cơ thể này cần phải được cung cấp dinh dưỡng đầy đủ. Và khi cái cung cấp dinh dưỡng đầy đủ đó thì chúng ta nhớ cái tháp dinh dưỡng phải có đủ các cái thành phần, các cái chất như tinh bột, như chất đạm, như chất mỡ, như các vitamin và khoáng tố. Thì cái câu hỏi đặt ra lúc này nè, có cần thêm các cái vitamin khoáng tố nào không? Dạ. Bởi vì bên cạnh những cái tháp dinh dưỡng đó thì các cái vitamin khoáng tố là những cái thành phần mà nó góp phần vào nó tăng cái hoạt động của cái hệ miễn dịch nhiều nhất. Thí dụ vitamin A, thí dụ vitamin E, thí dụ vitamin C. Lúc này mọi người cứ hùa nhau đi uống vitamin C. Dạ. Có nên không? Thực sự mà nói không cần thiết. Bởi vì như thế này nè, cái sức khỏe của chúng ta là phối hợp bởi nhiều cái yếu tố, không riêng một cái gì cả. Chúng ta thừa cũng không được mà chúng ta thiếu cũng không được. Dạ. Chính vì vậy trong cái thức ăn đó, nếu mà chúng ta chú ý cái thức ăn thì làm sao các cái món ăn này phối hợp đủ các cái chất dinh dưỡng cần thiết thì nó tốt hơn là chúng ta uống một cái viên vitamin A, uống một viên vitamin C, uống một viên vitamin E, uống một cái viên đa sinh tố gì đó. Thực chất mà nói cái sự hấp thu đó được hay không là cái chuyện khác. Nhưng cái chuyện ăn uống của chúng ta thì bảo đảm. Bởi vì sao? Bởi vì cùng một lúc khi chúng ta ăn đầy đủ các thành phần, nó có chất dầu thì cái vitamin A nó mới tan được trong dầu. Dạ. Rồi có cái vitamin A thì vitamin D khi chúng ta sưởi cái ánh nắng mặt trời vào thì nó mới phối hợp, nó mới tổng hợp được tất cả các thành phần này, nó đi vào trong cái hoạt động sinh học của cơ thể chúng ta. Thì nói như thế để trở lại câu chuyện chúng ta ăn là tốt nhất. Dạ. Không nhất thiết gì phải uống thêm các cái vitamin. Và bên cạnh cái ăn thì chúng ta phải nhớ nước uống phải đủ và phải tập luyện cũng như là phải đầy đủ các cái yêu cầu để giúp cho cái sức khỏe, chứ không có riêng vấn đề dinh dưỡng. Nhưng mà khi em nói cần vitamin, cần khoáng tố hay không thì rất cần, nhưng Dạ. không phải là thuốc mà là thức ăn. Thức ăn chúng ta nhớ là những cái thức ăn có màu đó, thí dụ đu đủ, thí dụ bí ngô, nó có màu vàng, nó có màu đỏ. Đó là những cái màu mà nó quyết định cho cái thành phần sinh tố bên trong nó nhiều nhất. Rồi những cái cải xanh nè, rau xanh nè, những cái màu xanh đậm nè, bina nè, vân vân. Hay là trong thịt bò thì nó có kẽm nè. Các cái thành phần đó là những cái thành phần mà nó tăng cường cái hệ miễn dịch, cái hoạt động của hệ miễn dịch chúng ta nhiều nhất. Thành ra chú ý ăn những cái thành phần như tôi vừa mô tả và luôn luôn phải nhớ rằng là cái sức đề kháng hay sức khỏe chúng ta là một cái sự phối hợp bởi nhiều thành phần chứ không phải chỉ một thành phần riêng lẻ. Dạ, thật sự Loan rất là tâm đắc với những chia sẻ vừa rồi của bác sĩ, bởi vì Loan cũng có cái quan niệm là sống nhờ vào ăn chứ không có nhờ vào thuốc. Rất nhiều quý vị á, chúng ta nói là bây giờ tôi hoang mang, tôi căng thẳng quá nên là tôi ăn không có vô, nên thôi bây giờ tôi chuyển qua tôi uống thuốc để tôi cung cấp vitamin. Và bác sĩ cũng vừa nói đó, không thể nào bằng quý vị thưởng thức một cái bữa ăn bằng cái cảm xúc tươi mới của mình. Nên là chúng ta phải suy nghĩ lại cái chuyện này. Với lại những ngày vừa qua thì có một cái tâm lý mà em thấy như vậy nè bác sĩ, tức là mọi người sợ là sẽ khan hiếm thức ăn, khan hiếm thực phẩm, nên là mọi người bắt đầu đi mua tích trữ. Và nhiều người thì nói là sợ là sau này cái khoản chi phí mà họ đang có đó không có đủ để tích trữ đồ ăn, nên là bây giờ họ tiết kiệm từ từ bằng cách là bây giờ chỉ toàn ăn những cái thực phẩm đóng gói thôi cho nó giảm chi phí. Và thưa quý vị, nếu như cứ tiếp tục như vậy thì chúng tôi không biết là corona nó có gõ cửa nhà quý vị hay không, nhưng mà cái chế độ dinh dưỡng đó là chắc chắn là nó sẽ làm cho sức khỏe chúng ta bị ảnh hưởng, và sức đề kháng lúc này nó tự động giảm rồi thì sẽ có nhiều căn bệnh nó tấn công lắm, phải không ạ? Đúng rồi. Chúng ta nhớ rằng những cái thứ mà nó có thể lên mầm, chúng ta để lâu hơn 3 ngày hoặc một tuần lễ mà để ở ngoài, nó sẽ lên mầm. Có loại lên mầm thì tốt, có loại lên mầm không tốt. Và thí dụ những cái loại rau củ quả tươi xanh á, nó còn đầy đủ các cái thành phần. Nhưng khi mà nó đã bắt đầu nó héo rồi, nó rũ xuống rồi, mặc dù chúng ta trữ
ở trong cái tủ lạnh chẳng hạn. Nhưng mà qua những cái ngày chúng ta chuyển tới chuyển lui nó bầm dập, những cái bầm dập đó lần hồi nó cũng hủy hết các cái vitamin. Đúng rồi. Thành ra chúng ta cũng vẫn nấu chín, ăn chín, chúng ta vẫn không phải sử dụng tươi hoàn toàn, nhưng mà chúng ta cũng cần thiết là tươi. Trong vòng mua những cái rau quả tươi thì chỉ trong vòng từ 3 tới 5 ngày là tối đa. Dạ. Chứ đừng có để ngày này qua ngày khác cho đến nó héo rũ rồi chúng ta lấy ra ăn. Lúc đó giống như Diễm Loan vừa nói, không biết là corona có viếng chưa, nhưng mà thực chất là cái sức đề kháng, cái sức khỏe chúng ta đã đi xuống. Nhiều Đúng khi rồi. chúng ta lại bị nhiễm một cái thứ bệnh khác. Dạ, và cũng xin chia sẻ với quý vị luôn là trước tình hình dịch bệnh hiện nay, nếu như quý vị vẫn đang giữ cái tâm lý là tích trữ cho bản thân mình, quý vị có thấy là quý vị đang làm giàu cho rất nhiều người đầu cơ hay không ạ? Và bây giờ thì bán khẩu trang là giàu nè, tiếp theo bán nước rửa tay cũng giàu nè, và bây giờ bán rau xanh, bán những cái loại thực phẩm mà đóng gói để chúng ta ăn liền, chúng ta tích trữ được, họ cũng giàu lên đó. Nhờ chính cái tâm lý hoang mang của chúng ta đấy ạ. Vì vậy mà quý vị ơi, dừng lại những cái việc không cần thiết này. Bác sĩ nói rồi, ăn sạch, ăn tươi và đừng tích trữ để người khác cũng còn có cái để mà họ mua cho gia đình của họ nữa. Đúng không ạ? Dạ rồi bây giờ thì chúng ta chuyển qua một cái câu chuyện khác đi. Đó là câu chuyện về cái việc tập luyện. Cái này thì không tích trữ được. Mà cái này là phải tự bản thân của mình ngày ngày giờ giờ mình rèn luyện. Vậy thì bây giờ mình có cách nào để tập luyện cho sức đề kháng mình nó tăng lên trong mùa dịch bệnh này hay không ạ? Thực sự nếu mà chúng ta có điều kiện và có thời gian, mỗi ngày chúng ta dành ra 45 phút và liên tiếp 5 ngày một tuần, 7 ngày một tuần thì đó là điều rất tốt. Nếu chúng ta có điều kiện và có thời gian. Còn nếu chúng ta không có điều kiện, không có thời gian, chúng ta vẫn có thể vận dụng được. Nhưng mà đừng có nói rằng tôi quét nhà, hay là tôi đi tới đi lui trong nhà, hay tôi này kia cái nọ, đó là tôi tập luyện. Không Dạ. phải. Chúng ta dành hẳn một thời gian. Thí dụ như 15 phút cũng được, nửa giờ cũng được. Chúng ta vận động tại chỗ, chúng ta đi bộ tại chỗ. Nhưng mà phải vận động cho cái vận động đó. Vận động toàn thân, vận động xương khớp của chúng ta. Thí dụ như tại chỗ thì chúng ta rướn người lên, chúng ta thả nguyên cái người xuống trên cái gót của mình. Đó là chấn động dọc. Nó giúp cho cái máu huyết lưu thông điều hòa. Còn nếu được đi bộ là tốt nhất. Dạ. Đi bộ ngoài công viên hay đi bộ ở ngoài chỗ tập luyện hay đi bộ trên mái, tất cả mọi cái đều được. Còn ở nhà chúng ta tận dụng cái cầu thang, chúng ta đi lên rồi đi xuống. Đúng rồi. Đúng Đó rồi. là những cái mà giúp cho chúng ta, nhưng mà đi là đi nhanh, đừng Dạ. có đi lưỡng thưởng. Bởi vì làm sao cái vận động đó nó ra mồ hôi và vận động nó phù hợp với sức khỏe của mình, chứ không phải vận động thái quá. Chúng ta không cầu kỳ đến mức đi tập yoga phải ẹo qua phải ẹo lại, phải uốn người. Cái đó là dành cho những cái vận động viên. Còn đối với chúng ta làm sao cho giúp cho cái thể lực chúng ta tốt nè, để cho cái máu huyết chúng ta lưu thông được tốt nè, nuôi dưỡng từng cái tế bào cơ thể chúng ta tốt, thì chúng ta vận động tại chỗ được, đi bộ, chạy, đi lên đi xuống cầu thang, tất cả mọi cái giúp cho cái cơ thể chúng ta ra được mồ hôi. Dạ. Đó là một cái hình thức là bài tiết, thải độc thông qua đường mồ hôi. Nhưng nó cũng báo hiệu cho chúng ta biết đó là cái máu huyết nó lưu thông nhiều. Cho nên khi mà nó lưu thông như vậy, nó kích thích, và khi mà chúng ta tập luyện, cái năng lượng, nó sử dụng cái năng lượng của chúng ta, nó làm cho chúng ta ra mồ hôi. Thì cái đó là cái báo động, báo hiệu cho chúng ta hiểu rằng cái việc tập của chúng ta có hiệu quả. Thì như vậy mỗi ngày ít nhất 30 phút. Dạ. Còn nếu tốt hơn 45 phút. Chúng ta tập tất cả mọi động tác phù hợp với cơ thể của mình. Còn nếu chúng ta đau đầu gối quá, đi lên cầu thang phải cẩn thận. Dạ. Thì như vậy lúc bấy giờ là chúng ta không có tập đi lên đi xuống cầu thang. Bởi vì cái đầu gối của những người cao tuổi hay những người thoái hóa khớp á, nó không có cho phép chúng ta đi trên mặt phẳng. Nhưng mà làm sao chúng ta dẹp đồ đạc qua bên để đi trong vòng 14 mét chiều dài ở nhà cũng được. Đi tới đi lui, đi tới đi lui, và mở cửa toang ra để cho thoáng khí. Dạ. Thì cái đó cũng là một cái hình thức tập luyện được, chứ không phải là cầu kỳ phải đến phòng gym hay là phải đến công viên. Dạ, và cũng xin được chia sẻ một trong những cái quan điểm mà Loan nhìn thấy những ngày vừa qua. Đó là nhiều quý vị nói là thời gian này là phải tập trung toàn lực để mình chống dịch. Nên là bây giờ là mình chỉ quan tâm tới dịch bệnh thôi. Bao nhiêu tiền là mình đi mua khẩu trang hết, bao nhiêu tiền là mình mua nước rửa tay hết. Nhiều quý vị là bây giờ là chỉ tập trung chăm tới cái chuyện là đừng có để ai lại gần tôi đeo khẩu trang suốt vậy thôi, đừng có lại gần, đừng có để lây bệnh cho tôi. Mà quý vị quên mất một cái điều, đó là bản thân của quý vị nếu như mà đang có những cái căn bệnh nền trong cơ thể rồi, mình đang yếu rồi, ví dụ quý vị có những bệnh về tim mạch, những cái bệnh mà nó đã lâu năm và cần điều trị liên tục bởi bác sĩ, như bệnh tiểu đường chẳng hạn. Nhiều quý vị tự nhiên giai đoạn này cái không uống thuốc nữa, không có theo chỉ định bác sĩ nữa, nói là bây giờ cái này corona nó nguy hiểm hơn, nó chết người liền. Nên là bây giờ là tập trung
chỉ chống corona thôi, mà quên đi là mình không uống thuốc đều như vậy, thì bây giờ biến chứng của tiểu đường, những vấn đề về tim mạch, huyết áp, tất cả mọi thứ nó dâng lên hết một lúc luôn. Lúc đó thật sự phải chia sẻ với quý vị là mình phải quay trở lại đúng những chỉ định của bác sĩ, bên cạnh cái tâm lý về cái việc chống dịch quý vị nha. Dạ rồi, bây giờ tiếp theo là câu chuyện của những quý vị mà mình bắt đầu mình nghi ngờ. Nhiều quý vị tự nhiên cái đi ra đường xong chạy về nhà. Trời chết rồi, tôi nghi quá. Tôi có khả năng tôi bị nhiễm corona rồi. Bây giờ tôi bị nhiễm rồi, tôi nghi quá. Nhiều người tự nhiên vậy luôn hả bác sĩ? Giống như cái tâm lý bây giờ bị như thế. Thì nếu bây giờ họ lỡ nghi như vậy rồi thì họ cần phải làm gì đây ạ? Cái việc đầu tiên hết á, là phải lắng nghe cơ thể. Dạ. Không, mình hiểu là có thể cái người này họ chạy ra đường đó, họ không phải tự nhiên mà họ nghi. Dạ. Thí dụ họ thấy ai đó họ ho, hay là thấy ai đó, cái người nước ngoài đi chẳng hạn, hay là thấy một cái đám đông mà họ không mang khẩu trang. Dạ. Thí dụ thế thì họ cái cảm nhận là tôi đi tới cái chỗ như vậy, Họ có lo. khả năng họ lo. Thì bây giờ thay vì lo đó thì lắng nghe cơ thể của mình. Bởi vì cái từ khi mà nhiễm cái con siêu vi cho tới khi mà nó bắt đầu nó có thể nó xuất hiện triệu chứng đó, từ 2 đến 14 ngày. Thì như vậy, theo dõi ngày thứ nhất, theo dõi ngày thứ hai, xem có sốt không. Bởi vì triệu chứng sốt là chắc chắn có trong cái biểu hiện của cái triệu chứng bệnh lý này. Dạ. Có thể có ho, có thể có khạc đờm, có thể có khó thở, nhưng mà sốt là chắc chắn có. Còn cái có thể kia, thí dụ như ho đó có thể 70%, 80% có khi không có. Đó, nhưng mà sốt có thể sốt nhẹ, có thể sốt cao. Thì khi bắt đầu thấy có triệu chứng sốt thì chúng ta, nhưng mà cũng đừng có nghĩ ngay rằng chúng ta bị nhiễm corona. Dạ. Có thể là bị cảm lạnh. Dạ. Có thể là chúng ta buổi sáng lo trong mình là sao, thấy người tự nhiên ớn ớn lạnh. Lúc này thời tiết vào buổi sáng sớm nó cũng hơi lạnh một chút. Có lạnh. Đó, rồi vô tình đi ra quên mang khẩu trang, rồi đi tới gặp ai đó hay nói chuyện người nào đó, rồi tình cờ nghe người ta ho hay gì đó, về cái tâm lý hoang mang lo ngại. Thì bây giờ cái điều đầu tiên là về lo rửa tay, rửa chân, rửa mặt, rửa mày cho nó xong. Rồi chúng ta uống nước nhiều, ăn uống đầy đủ, theo dõi cái sức khỏe của mình. Nếu có các cái triệu chứng thì lúc bây giờ chúng ta mới bắt đầu để ý. Thì khi đó nếu có kèm theo ho, có kèm theo mà trước đó cái lịch sử là chúng ta có tiếp xúc với những cái nhóm người như vậy, thì nên báo cho cái cơ quan y tế. Dạ. Để người ta đón mình cách ly tốt nhất. Và khi đó người ta sẽ có biện pháp dành cho những người chung quanh mình nữa. Tại vì khi đó mình đi về nhà, bắt đầu lo ngại 1-2 ngày sau mới bắt đầu bị. Dạ. Thì như vậy chúng ta thay vì lo âu, chúng ta lắng nghe cơ thể. Và bên cạnh đó chúng ta chuẩn bị tinh thần bằng cách là ăn uống đầy đủ, ngủ đủ giấc, làm sao để cho nó không có các cái cảm lạnh thông thường, cái gì đó nó cũng vượt qua. Bên cạnh đó chúng ta chú ý, nếu là cái cảm lạnh thông thường thế nào nó cũng có đau họng, chúng ta súc nước ấm, Dạ. chúng ta súc nước muối. Và bên cạnh đó chúng ta giữ cái vệ sinh răng miệng thường xuyên hơn. Thay vì trước đây một ngày chúng ta đánh răng 2 lần, bây giờ có thể sau khi ăn chúng ta đánh răng. Hay là những cái lúc nào đó khi chúng ta tình cờ, chúng ta cảm giác gì đó, chúng ta súc miệng đi, khà nước muối đi, uống nước chanh nóng vô đi, uống nước gừng vô đi. Khi cái thời gian mà lo âu đó, chúng ta tìm ra các cái cách để làm sao cho giải quyết các cái lo âu bằng cách ăn uống, rồi vệ sinh trong nhà, rồi làm mọi cái. Thì cái thời gian nó sẽ qua nhanh. Dạ. Và thời gian qua nhanh thì nó sẽ hết 14 ngày. Và lúc đó chúng ta sẽ hết hoang mang. Dạ, và nếu như mà quý vị cảm thấy cái sự lo lắng nó đang dâng lên trong lòng mình, thì để đảm bảo an toàn cho những người xung quanh ở cùng với chúng ta thì chúng ta cứ việc đeo khẩu trang thôi. Và cũng đúng như cái việc mà bác sĩ cũng thường khuyên, đó là nếu như mà chúng ta có hắt xì, có ho thì chúng ta dùng giấy để chúng ta có thể là che phần miệng mình lại. Như vậy thì cũng sẽ không lây lan cho những người xung quanh, và thường xuyên rửa tay. Như vậy thì để cái phần vi khuẩn, thí dụ mà có đi, do có thể chỉ là vi khuẩn do cảm thôi, thì nó cũng không lây cho những người ở trong nhà của mình. Đó cũng là một cái cách để chúng ta tập cho nó quen, về sau này giữ gìn sức khỏe cho người thân nữa. Chứ trước giờ Loan thấy mà cứ trong một cái văn phòng mà có một người bị cảm, cái tất cả những người còn lại bị lây hết trơn. Cũng bởi vì cái người bị bệnh thì không có phòng cho Không những người phòng. xung quanh. Đúng rồi. Dạ. Vâng, thưa quý vị, chúng ta đang đến với phần chia sẻ từ bác sĩ Nguyễn Thị Bay với những kiến thức bổ ích về việc bảo vệ bản thân và gia đình của mình trước virus corona. Xin mời quý vị chúng ta có thể là tiếp tục theo dõi, có thể share livestream này ra cho mọi người xem, và quý vị cũng có thể đặt câu hỏi với chúng tôi. Xin lưu ý, đây không phải là một chương trình khiến cho quý vị cảm thấy căng thẳng hơn, mà đây là chương trình giải đáp thắc mắc bình thường của quý vị thôi.
Cứ thắc mắc cái gì, hỏi cái đó, chúng tôi trả lời liền cho quý vị và trả lời theo cái cách dễ hiểu nhất để chúng ta có thể là có được một cái tâm lý thoải mái trong cái mùa dịch này nhé. Vâng thưa quý vị, quay trở lại với những câu hỏi của chương trình thì trong Đông y chúng ta có loại thuốc dược liệu nào có thể giúp phòng ngừa hay là hỗ trợ điều trị trong cái trường hợp là bị virus corona tấn công hay không thưa bác sĩ? Cho tới nay thì chúng ta biết là cái corona nCoV thì từ tháng 12 2019, cuối tháng 12, đầu tháng Giêng đây. Trong thời gian rất ngắn này, vaccine cũng chưa có, thuốc điều trị đặc hiệu của Tây cũng chưa có. Dạ. Còn cái phía Đông y đó, em hỏi câu này thì đó là như thế này. Thực sự cho tới bây giờ chưa có bất cứ một cái công trình nào nghiên cứu các cái thuốc Đông y có khả năng đối với các cái loại corona. Ngoại trừ chúng ta cũng có một vài cái công trình nghiên cứu trước đây có so sánh với vài loại từ năm 1091 cho tới năm 1996 đó, thì lúc đó phải nói rằng chưa có gây cái dịch cúm nào của corona hết. Tới 2002 mới bắt đầu có sạc. Năm 2010 có sạc và năm 2012 mới có MERS. Thì như vậy gần như chưa có công trình Đông y nào. Dạ. Thì như vậy tôi không dám nói rằng cái thuốc Đông y có khả năng chữa sạc. Nhưng mà cái cảm lạnh thì có. Bởi vì cái triệu chứng khởi đầu nó giống như cảm lạnh hay giống như những cái cúm thông thường. Cúm hay cảm lạnh thì có. Thí dụ những cái loại như là kim ngân hoa, như liên kiều, như hoàng bá, như hoàng liên vân vân. Đó là những cái loại mà người ta thường sử dụng khi các cái trường hợp có cảm lạnh hay có cúm xảy ra. Bên cạnh đó thì người ta cũng thường sử dụng các cái loại tinh dầu, các loại thực vật dược mà có tinh dầu. Thí dụ như là những cái thứ thông thường như chúng ta thấy như bạc hà, như kinh giới, như tía tô, như tần dày lá. Đó là những thứ mà nó chữa triệu chứng, như khi có ho nè, chữa triệu chứng ho. Khi có sốt, nó hạ sốt nè, như bạc hà, tinh dầu bạc hà nó vừa hạ sốt mà nó vừa có tính kháng sinh. Thì như vậy, những cái loại dược liệu có thể giải quyết các cái triệu chứng thông thường của cảm lạnh hay của cúm. Thì thí dụ như trong giai đoạn này chúng ta cũng có thể sử dụng. Tuy nhiên, bởi vì đây là một cái dịch, chính vì vậy chúng ta có thể, đối với Đông y, cái sở trường của Đông y đó là bệnh mãn tính và phục hồi tốt hơn là các cái giai đoạn cấp tính. Đây là cái giai đoạn cấp tính. Nếu chúng ta can thiệp rồi nó giảm cái triệu chứng, nó che mất cái triệu chứng đi, trong khi đó những cái diễn tiến khác chúng ta không thấy, thì tốt nhất là khoan sử dụng Đông y trong cái giai đoạn mà chúng ta nghi ngờ dịch cũng như trong cái giai đoạn cấp tính này. Còn thí dụ như là chúng ta dự phòng, thấy rằng có cái khuynh hướng là bị cảm lạnh hay có khuynh hướng thông thường, chúng ta không có tiếp xúc với vùng dịch hay là người về từ vùng dịch, hay là chúng ta ở nhà chúng ta không làm gì hết, tự nhiên nó có cảm lạnh, nó cũng có ho, nó cũng có sổ mũi, chúng ta cũng có thể sử dụng những cái loại thông thường này, rồi chúng ta xông bằng xả hay bằng gừng hay là bằng những cái loại mà có tinh dầu như từ trước tới nay, thì nó chỉ giải quyết được là cảm lạnh hay là cúm thông thường, chứ không có giải quyết cái vấn đề của corona nCoV. Cho nên chúng ta khẳng định là không có bất cứ một cái loại thuốc Đông y nào cho tới hiện nay, chưa có công trình nghiên cứu nào. Dạ, hỏi câu hỏi đặc biệt này cũng là để giúp cho tất cả quý vị chúng ta tránh trong cái thời gian này bị một số những cái thông tin đồn thổi hoặc là một số những cái mẫu quảng cáo có thể sẽ khiến cho quý vị có cái niềm tin không đúng và cuối cùng thì tiền mất tật mang. Và chúng tôi đã có sự khẳng định chính xác từ phía chuyên gia rồi quý vị nha. Không nên tin những cái loại thuốc mà người ta đồn thổi vào thời điểm này nha. Bởi vì theo như những gì mà quý vị đọc được trong những ngày vừa qua thì có lẽ quý vị cũng biết là các nhà khoa học đang tích cực nghiên cứu, nhưng mà hiện nay thì chưa có thuốc để điều trị dứt điểm và cũng chưa có vaccine để có thể hỗ trợ trong trường hợp chúng ta đang đối diện với chủng mới của virus corona. Tuy nhiên thì có một thông tin mà có lẽ quý vị nào để ý thì chúng ta sẽ lưu tâm, đó là vừa qua thì các nhà khoa học của Trung Quốc cũng đã công bố một cái loại thuốc có khả năng ức chế được virus corona ở cái mức độ tế bào. Như vậy thì chỉ mới ở cái mức độ là ức chế nhẹ thôi ha. Thì nó có tên là song hoàng liên. Và khi mà thông tin này xuất hiện thì đã khiến cho rất nhiều người chấp nhận xếp hàng xuyên đêm tại các hiệu thuốc để mà mua cái loại thuốc này. Xin được hỏi bác sĩ là thông tin về loại thuốc này theo bác sĩ nó như thế nào ạ? Cái song hoàng liên đó thì tôi có tìm đọc, thì trong đó nó cấu tạo bởi cái hoàng liên, kim ngân hoa với liên kiều. Đó cũng là những cái dược liệu mà lúc nãy tôi có liệt kê ra
trong dân gian cũng như trong y học cổ truyền, sử dụng trong các cái cúm thông thường hay là trong các cảm lạnh, các cái bệnh lý của đường hô hấp trên có thể sử dụng nó. Tuy nhiên cái sông Hoàng Liên này đó thì cũng được khá nhiều cái công trình nghiên cứu. Thí dụ như là tôi xin lỗi, có một cái công trình nghiên cứu năm 1998 của Chao Wing Liu và Robert Douglas đánh giá hiệu quả của thuốc trong cái điều trị nhiễm trùng hô hấp cấp. Trong đó có 2 cái nghiên cứu này thì điều trị cái viêm phế quản cấp và viêm phổi ở trẻ em. Tôi xin nói lại, đây là cái công trình nghiên cứu về viêm phế quản cấp ở trẻ em và viêm phổi ở trẻ em. Đó là năm 1998. Rồi năm 2014 đó thì cái sông Hoàng Liên dạng uống thì có thử nghiệm trên cái người bệnh nhân cảm lạnh thông thường và cúm. Như tôi nói lúc nãy, cái corona đó là một cái dòng họ, nó rất là nhiều. Người ta phân lập nó được từ những năm 60 và nó có những cái biến chủng nó mới gây thành dịch. Thì như lần này cái biến chủng của nó là nCoV. Còn những cái lần sạc hay những lần khác thì đó là những cái chủng khác. Còn hàng loạt các cái cúm corona như là C34, OH gì đó, vân vân, nó có từng cái loại thì nó gây ra giống như cúm thông thường thôi. Thì như vậy cái công trình nghiên cứu 2014 này đánh giá hiệu quả của bài thuốc này đó, thử nghiệm trên 100 bệnh nhân cảm lạnh thông thường và có so sánh với ribavirin. Thì chúng ta thấy là cái hiện nay mà nói đó, chưa có thuốc đặc trị nhưng mà ta sử dụng với lại cái ribavirin hay là ta sử dụng cái chloroquine thì người ta thấy rằng nó phần nào, tại vì đây là những cái thuốc mà chữa các con virus khác, người ta sử dụng thử thì người ta thấy phần nào đó nó cũng làm giảm đi cái quá trình mà hoạt động của nó, chứ chưa hẳn là điều trị được. Đó, cái điều trị được hiện nay chúng ta phải chú ý điều này nè, đó là cái điều trị triệu chứng và chuẩn bị cái sức đề kháng cho cơ thể để tự cái cơ thể đào thải cái nCoV này ra ngoài, chứ chưa có cái thuốc đặc trị. Bên cạnh đó người ta điều trị các cái bệnh nền, các cái bệnh nền khác, thí dụ như đái tháo đường, thí dụ như các cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, thí dụ các cái bệnh thận, các cái bệnh gan, vân vân. Người ta điều trị các cái bệnh đó cho thiệt là tốt và đồng thời người ta giúp cái khả năng miễn dịch, người ta truyền dịch, người ta giúp cho các cái chức năng trong cơ thể của chúng ta, điện giải, nước, tất cả mọi thứ cân bằng để cho cơ thể tự đào thải nó ra. Thì như vậy cái việc điều trị hiện nay, các phác đồ hiện nay chúng ta đang áp dụng, như hiện nay các cái trường hợp mà ở Việt Nam chúng ta cũng có các cái trường hợp bị nhiễm rồi đưa vào chợ rẫy điều trị hết về. Đã có được 3 ca lành bệnh trở về. Còn lại những ca khác tiếp tục cách ly, nhưng mà cái tình trạng nó chưa phải là nặng. Nói như vậy để trở lại câu chuyện là cái việc điều trị đó không phải đặc hiệu, nhưng mà người ta chuẩn bị tốt cho cái cơ thể để cơ thể đẩy lùi ra. Thì như vậy cái ribavirin này cũng là một cái thử nghiệm, chứ chưa phải là một cái, nó là kháng virus nhưng mà kháng virus các cái dòng khác, không phải cái virus corona nCoV. Chính vì vậy chúng ta không có nên, bởi vì đây cái công trình nghiên cứu này chỉ so sánh nó và cảm lạnh thông thường và đối với trẻ em từ 6 đến 14 tháng tuổi. Bên cạnh đó thì có một cái công trình khác đó thì người ta nghiên cứu với cái số liệu nó lớn hơn và đánh giá cái triệu chứng ho với triệu chứng sốt thôi. Thì như vậy người ta thấy sông Hoàng Liên này có ích trong việc giảm triệu chứng ho với đau họng đối với những trường hợp cảm lạnh và cúm thông thường, chứ không hề làm trong các cái giai đoạn của các cái dịch này. Chính vì vậy theo tôi cho tới hiện nay thì bằng cái nhìn khách quan và khoa học đó, thì sông Hoàng Liên là một cái loại thuốc tốt, nhưng chỉ định của nó là cúm thông thường và cảm lạnh để giải quyết các cái triệu chứng thông thường, chứ chưa phải chắc chắn có tác động lên trên cái cúm nCoV. Thành ra thôi, chúng ta cũng đừng có nên mà quá tin để xếp hàng, hoặc là do cái động cơ như vậy rồi những cái người bán đó họ nâng giá lên rồi họ này kia nọ, họ thao túng thị trường, thì cái điều đó là cái điều mà tiền mất tật mang. Và quý vị cũng biết rồi đó, khi mà chúng ta có những cái dấu hiệu và chúng ta nghi ngờ về bệnh thì chúng ta phải liên lạc ngay với các đơn vị bệnh viện hiện nay, chứ chúng ta đừng tự ý
nghĩ là mình tự trị được, hoặc là chúng ta che dịch, giấu dịch, thì thưa quý vị, đó sẽ là một cái nguồn lây khủng khiếp cho những người xung quanh. Và nói như vậy để chúng ta ý thức thôi, chứ không có nghĩa là Loan nói vậy có nghĩa là xung quanh chúng ta là toàn là những người bệnh nha. Nói vậy không có nghĩa là xung quanh chúng ta là có nhiều người giấu nha, không phải. Mà ở đây chúng ta sẽ đề cao tinh thần, đó là mình chuẩn bị sẵn tinh thần như vậy, đó là có dịch thì chúng ta sẽ cùng nhau dập dịch quý vị à. Dạ, và tiếp nối thì cũng có nhiều quý vị thắc mắc là không biết, ở bên Đông y mình thì, mình chẩn đoán cũng như mình điều trị được, căn bệnh này hiện tại bây giờ như thế nào hay không ạ? Thực sự thì, Đông y nó có một cái cách chẩn đoán khác với Tây y. Dạ. Và một số cái loại bệnh hiện nay đối với trong đào tạo đó, thì chúng tôi cũng chẩn đoán theo Tây y. Chẩn đoán theo Tây y rồi dựa trên cái cơ địa để nói rằng là cái chức năng của cái tạng phủ nào theo Đông y nó bị tổn thương thì sẽ cấu tạo bài thuốc phù hợp, hay là cái phương pháp châm cứu, hay là các cái phương pháp không dùng thuốc khác phù hợp để mà giúp cho giải quyết cái vấn đề của chức năng đó. Chứ còn không có cái chẩn đoán cúm, corona, hay là chẩn đoán các cái tình trạng như bằng Đông y, Dạ. mà vẫn chẩn đoán bằng Tây y. Bên cạnh đó chẩn đoán thêm cái Đông y là cái thể trạng, cái cơ địa này thuộc cái thể trạng cơ địa nào, từ đó mới đưa ra cái giải pháp. Và cái giải pháp có khi là phải kết hợp Đông Tây, chứ Dạ. không phải chỉ thuần túy là Đông y. Dạ, và để kết hợp được thì hiển nhiên chúng ta phải gặp bác sĩ, chứ chúng ta cũng không thể tự mình, mua thuốc, hay là chúng ta cũng không thể tự mình để điều trị được đâu quý vị nha. Dạ, và hiện nay thì cũng có nhiều quý vị chắc chắn là đang rất là thắc mắc, bởi vì chúng ta đang nghe nói là có rất nhiều những trường hợp điều trị không khỏi, nhưng cũng là có rất nhiều trường hợp họ đã được điều trị khỏi rồi. Vậy thì ca nào sẽ được điều trị khỏi mà những ca khác vì sao lại không ạ? Hiện nay đó, theo cái thông tin của Y tế Thế giới thì thông thường những cái ca mà diễn biến nặng thường là những cái ca có những cái bệnh nền khác, Dạ. có những cái loại bệnh mãn tính khác đang mang và cao tuổi. Bởi vì cái trong quá trình lão hóa đó thì nó thường là đa bệnh thái. Bên cạnh đó thí dụ như chúng ta có những cái bệnh nền mà chúng ta chưa chữa khỏi, như vậy cái đề kháng của chúng ta đang giảm. Chúng ta đang có cái suy thận, chúng ta đang có cái suy gan, hay chúng ta đang có cái bệnh về chuyển hóa như đái tháo đường, thì cái đó thường là nó nặng. Tuy nhiên, dù là nặng, nếu chúng ta đến sớm kịp thời, các thầy thuốc như tôi nói lúc nãy, người ta sẽ tập trung điều trị cái bệnh nền, bên cạnh đó điều trị các cái triệu chứng, và làm sao cho nâng cao cái sức kháng bệnh của cơ thể của chúng ta bằng cách nuôi dưỡng, cũng như là các cái dịch truyền, cũng như sử dụng cái máy thở, cũng như sử dụng hỗ trợ các chức năng. Thì khi mà cơ thể chúng ta được hỗ trợ chức năng, đồng thời cái sự nuôi dưỡng nó chuẩn mực và điều trị cái bệnh nền, thì cái sức đề kháng nó sẽ tăng lên và nó đẩy lùi bệnh ra. Thì đó là cái việc điều trị hiện nay cho những người khỏi. Còn những người không khỏi, đa số đó là những cái người mà có những cái bệnh nền quá nặng và có thể đến chậm. Qua cái quá trình nhiễm, nó đã ảnh hưởng đến những cái phủ tạng, nó đưa đến suy hô hấp, nó đưa đến suy thận, thì cái đó mới là khó. Cho nên khi đứng trước những cái yếu tố mà chúng ta giống như các cái chương trình đều có nêu, chúng ta đến từ vùng dịch, hay là chúng ta có tiếp xúc với cái người đến từ vùng dịch, hay chúng ta có những cái gì đó mà nó làm cho chúng ta lo ngại. Thí dụ như là cái cơ thể chúng ta nó báo hiệu có cái mệt mỏi, có cái cảm giác nó hăm hấp sốt lên, vân vân, mà có liên quan tới những cái yếu tố dịch tễ học như tôi vừa nói lúc nãy, như là đi về từ vùng dịch, hay là có liên quan tới những người như vậy, thì chúng ta lập tức thông tin cho những cơ sở y tế để người ta kiểm tra mình ngay xem có hay không có. Thì nếu không có thì thôi chúng ta an tâm. Còn nếu có thì chúng ta được cách ly, và gia đình cũng sẽ được hỗ trợ cách ly để làm sao cho nó không có lan tỏa ra những người xung quanh. Dạ, và nếu như trước đây thì việc chúng ta kiểm tra xét nghiệm tới vài ngày mới có kết quả, thì bây giờ đã được rút ngắn xuống khoảng thời gian chỉ còn khoảng là 1 ngày hoặc là hơn một chút thôi. Nên là quý vị ơi, chúng ta bình tĩnh và chúng ta cũng sẽ yên tâm hơn. Nếu như mình có những cái vấn đề thì mình kiểm tra thôi ạ. Thời gian sẽ không còn dài để quý vị chờ đợi nữa. Dạ, và cũng xin được lưu ý là Tết xong thì rất nhiều quý vị có những cái bệnh lý nền như bác sĩ vừa chia sẻ đó, là nó diễn tiến nặng hơn. Bởi vì Tết á, mình lo đi chơi, mình lo thăm người thân, mình lo ăn tiệc dữ quá, nên là mình quên uống thuốc. Dạ, nên là những cái bệnh như là đái tháo đường nè, những cái bệnh về huyết áp á, nhiều khi vui buồn lẫn lộn trong cái dịp xuân này á, nó cũng sẽ nặng hơn đấy. Nên là quý vị
một lần nữa chúng tôi lại khuyên nên gặp lại bác sĩ của mình đang điều trị những cái căn bệnh này và hỗ trợ ngay để chúng ta có được một cái sức khỏe tốt. Thì đó là cái cách đơn giản nhất để chúng ta có thể phòng chống dịch ạ. Còn bây giờ thì sẽ là một thắc mắc nữa ạ. Thưa bác sĩ, ở chế độ ăn uống và sinh hoạt cho những người bị nhiễm bệnh do virus corona gây ra nó sẽ như thế nào là phù hợp để giúp cho họ có thể tăng cái khả năng được chữa khỏi bệnh như bác sĩ vừa chia sẻ ạ? Nếu đã nhiễm bệnh rồi thì chúng ta phải ăn chín, tránh ăn đồ sống, tránh ăn đồ tươi giai đoạn này. Bởi vì ăn chín, uống sôi, đó là nó là giúp cho cái hệ tiêu hóa chúng ta cũng dễ dàng làm việc và đồng thời hạn chế những cái nhiễm, những cái vi trùng cơ hội hay là cái vi ký sinh cơ hội nó có ở trong rau quả tươi hay gì đó vân vân. Ăn chín uống sôi và những cái thức ăn này phải dễ tiêu hóa để giúp cho cái hoạt động cơ thể chúng ta là một cái lúc nào nó cũng hoạt động hết. Nhưng mà nếu mà nó phải tăng cường cho cái hệ tiêu hóa thì nó sẽ giảm cho những cái hệ khác. Chính vì vậy trong cái giai đoạn này thì chúng ta cho những người nhiễm bệnh họ ăn uống nhẹ nhàng. Nhưng mà cái quan trọng đó là cái giai đoạn mà nhiễm bệnh đó, nếu mà chúng ta đã có nhiễm bệnh rồi chúng ta biết thì thường thường là được cách ly và được nuôi dưỡng trong cái môi trường của cái sự cách ly đó. Còn nếu mà nói nhiễm bệnh là chúng ta đang nghi ngờ hoặc là chúng ta có cái cảm lạnh, chúng ta đang có những cái biểu hiện của cái cúm mà thông thường thì chúng ta cũng sẽ phải ăn uống theo cái chế độ như thế. Và chúng ta cũng chú ý những cái điều như thế này. Có những thức ăn uống đó nó sẽ giúp cho cái sức đề kháng chúng ta nó tăng lên một chút. Thí dụ giai đoạn này chúng ta có thể ăn tỏi nhiều hơn một chút. Tỏi nó gây hôi miệng, tỏi nó có thể nó làm cho chúng ta không có thích lắm. Nhưng mà chúng ta biết rằng trong tỏi đó nó có cái thành phần là allicin. Nó có cái giúp cho vừa kháng sinh đường mũi họng này được, nhưng mà đồng thời nó cũng làm tăng cái sức đề kháng chúng ta. Hay là buổi sáng đó, thay vì chúng ta uống nước nóng sau đó để chúng ta đi vệ sinh cho nó dễ, bây giờ chúng ta thêm vào nước nóng đó một vài lát gừng hay là một chút xíu mật ong nếu có sẵn. Không nhất thiết chúng ta đừng đi kiếm mật ong để mua lúc này để gây lại đắt nữa cho xem gây ra khan hiếm mật ong nữa. Thì chúng ta có thể là chúng ta uống nước ấm, bỏ ít lát gừng. Gừng thì sẵn sàng lúc nào cũng có, nó không đến nổi lắm. Chứ không nhất thiết. Còn nếu có mật ong sẵn thì chúng ta mật ong, chanh cũng được, vân vân. Tức là làm sao để cho, và nhớ đừng uống nước lạnh, uống nước ấm, làm sao để cho cái cơ thể chúng ta là nó không có chịu bất cứ một cái thử thách nào hết. Bởi vì uống nước lạnh là cơ thể chúng ta phải làm sao để làm nóng nó lên đủ 37 độ. Thì nó phải cực hơn chút nữa. Và quan trọng nhất là nó kích thích cái niêm mạc của cái hầu họng của chúng ta. Và cái những cái vi khuẩn cơ hội nó có sẵn ở trong cái miệng của chúng ta nè, có khi nó phát tác, nó gây ra viêm họng, rồi chúng ta lại sợ hãi, chúng ta lại hoang mang. Thì đó là giai đoạn này chúng ta dù không phải nhiễm bệnh, chúng ta cũng phải nên uống nước ấm. Rồi trong nước ấm đó nếu mà chúng ta có thể thêm chút xíu gừng để giúp cho cái tiêu hóa, cũng giúp cho cơ thể chúng ấm lên, thì cái điều đó nó sẽ giúp cho sức khỏe của mình tốt hơn. Và những ngày này thì chúng ta có thể tăng thêm lượng vitamin C, thay vì là uống cứ dạng viên, dạng đóng gói sẵn thì mình vẫn có thể sử dụng những cái giải pháp tự nhiên như là chanh cam hay là chanh dây. Đúng rồi em. Ngon nữa đúng không bác sĩ? Vâng thưa quý vị, nếu như chúng ta tập được cái thói quen là uống những cái loại nước trái cây như vậy cho gia đình của mình, không phải chỉ trong dịp này mà là trong tất cả các ngày bình thường của chúng ta thôi, thì cũng là cách tốt để tăng vitamin C một cách tự nhiên ạ. Và quay trở lại với cái câu chuyện của vấn đề chống dịch thì thật sự là chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ có cái sự kết hợp không phải chỉ là câu chuyện của y học mà còn có câu chuyện của kinh tế, của thị trường và câu chuyện của tâm lý của quý vị nữa. Những ngày qua thì chúng tôi tin chắc là quý vị đang rất băn khoăn, người thì đặt ở nước ngoài, ở Đông, ở Tây, ở Ta, ở đâu đó để mà mua cho được chiếc khẩu trang. Người thì chạy vậy khắp mọi nơi để mua cho được cái chai nước sát khuẩn. Có người bây giờ mua cồn mà mua tính bằng lít trữ ở trong nhà. Mà quý vị cũng biết mà cồn mà trữ lít kiểu đó thì cái nguy cơ cháy nổ nó rất là cao. Vậy mà vẫn cứ trữ, chưa hết đâu ạ. Chỉ một thông tin vừa mới xuất hiện thôi, đó là Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa nêu sáng kiến phòng ngừa virus corona bằng tinh dầu tràm. Thật sự ra cái này ở nhà Loan cũng có đầy. Và trước giờ bà con dân tình Việt Nam mình xài quanh năm suốt tháng, nó đâu có nhiều tiền chai đâu. Vậy mà hôm nay giá nó lên 600 một chai rồi thưa bác sĩ. Mà thông tin chỉ mới qua nay thôi. Như vậy thì rõ ràng chúng ta sẽ thấy thị trường bây giờ có thể nói là khá là lũng đoạn. Và nếu như chúng ta tiếp tục theo cái chiều hướng
như thế này thì cứ té nước theo mưa, sẽ có khối người giàu sau cái vụ dịch bệnh này đây, và cũng khối người mà tin tưởng thì sẽ viêm màng túi. Vậy thì bây giờ xin bác sĩ có thể chia sẻ chi tiết hơn nữa về cái việc mà chúng ta dùng khẩu trang, rồi dùng dung dịch sát khuẩn, rồi dùng nước rửa tay, ờ, dạng có cồn, rồi dùng tinh dầu tràm. Dạ, bây giờ những thứ đó nó sẽ có tác dụng như thế nào và cái độ cần thiết nó ra làm sao? Có cần là phải tranh giành nhau như hiện nay không hả? Chúng ta biết các cái biện pháp phòng chống rồi. Hàng ngày với lại các cái chương trình đều nói giải pháp là, chúng ta phải, à, đừng có tham gia vào, đừng có đi đến những cái vùng có dịch, rồi chúng ta tránh tiếp xúc với những cái người có khả năng lây lan, rồi chúng ta đeo khẩu trang khi đi ra đường, chúng ta rửa tay, vân vân và vân vân, rất nhiều thứ. Nhưng mà một cái cơ bản chúng ta hiểu như thế này, đó là cái cúm, virus corona, cái corona nCoV đó, thì nó chỉ lây qua cái dịch tiết của người bệnh. Dạ, Và cái dịch tiết đó bắn vào mình thì mình mới bị nhiễm. Còn lại ở ngoài không khí thì nó không có hoạt động và nó cũng không có sinh sôi nảy nở được. Thì như vậy, cái việc mà giữa cái nguyên nhân gây bệnh là con này, nó ở cái môi trường của cái người đang mắc bệnh. Và chúng ta là ký chủ, nếu chúng ta hứng cái đó thì chúng ta sẽ bị nhiễm bệnh. Thì như vậy, cái điều đầu tiên hết là chúng ta giống như người ta nêu đó là hạn chế đến những cái vùng dịch vân vân. Cái kế tiếp là chúng ta cần phải rửa tay. Bởi vì những cái người mà họ thải cái dịch tiết của họ ra đó, nó không ở trong không khí được, nhưng mà có thể nó bám vào vật gì đó ở trong này. dạ, Chúng ta vịnh, chúng ta bắt tay nhau, chúng ta mở cửa, chúng ta ấn cái nút thang máy, vân vân và vân vân. Tất cả những cái đó đều có thể nó dính vào cái ngón tay chúng ta. Thì cái biện pháp rửa tay là cần thiết. Cho nên rửa tay như thế nào? Rửa tay với nước, với xà phòng bình thường là được. Nhưng mà phải nhớ rửa tay thường xuyên. dạ, Chúng ta đếm tiền xong phải rửa tay. Chúng ta cầm cái gì đó mở cửa đi vào, rửa tay. Trước khi chúng ta lấy khẩu trang này đeo vào mặt, chúng ta rửa tay. Sau khi lấy khẩu trang xuống, vứt vào trong cái thùng rác, đậy nắp lại rồi chúng ta rửa tay. Tất cả cái rửa tay đó là một cái giải pháp. Và tránh đưa cái bàn tay của chúng ta lên trên các dụi mắt, hay là lên mũi, lên miệng vân vân, để không có, lỡ mà chúng ta vô tình chưa rửa tay thì nó cũng không có đến mức là lây vào trong cái người của chúng ta. Cái điều đó là cái điều để ngăn chặn, không có cho phép cái con đó nó xâm nhập vào cơ thể, để từ cái tế bào này nó trở thành vật chủ để nuôi dưỡng nó và tăng phát triển nó lên. Cái kế nữa là cái vấn đề của cái khẩu trang nè. dạ, Cho tới hôm nay thì tôi thấy rằng, tôi hiểu rằng cũng bắt đầu mọi người ta hiểu rằng là chỉ cần cái khẩu trang y tế này là được, chứ dạ, không cần phải những cái loại khẩu trang khác. Mặc dù vậy đó thì cái khẩu trang này bắt đầu lên giá, dạ, bắt đúng đầu rồi. nó khan hiếm đó. Nhưng mà chúng ta biết cái khẩu trang này nè, nó đủ sức, nó cản được cái virus. Bởi vì nó tới 3 lớp. Lớp ngoài này nè là lớp nó được vạch trán. Có thể những cái dịch tiết hay gì đó rơi vào đây, nó sẽ rơi xuống, Dạ, hoặc là nó sẽ không có vào trong được. Nó có 3 lớp, là lớp ngoài cùng, lớp trong cùng là lớp luôn luôn cái màu trắng. dạ, Lớp trong cùng luôn luôn màu trắng. Lớp xốp mềm để nó hút ẩm và mình thở ra thở vào, nó không có bị bí. Và lớp chính giữa là lớp màng ngăn, ngăn luôn được cái virus và những cái bụi mịn nó không có chui vào. Cho nên khi chúng ta đeo đó thì chúng ta nhớ cái khẩu trang như thế này. Và ở trên này nó có cái miếng thép. Thì cái miếng thép này nè, chúng ta phải đặt nó lên trên sống mũi và chúng ta ép nó vô để làm sao nó ôm, và chúng ta kéo cái này ra dạ, để có một cái khoảng không. Thì khi nói về cái này đeo đúng khẩu trang đó, thì chúng ta hiểu, để chúng ta hiểu rằng cái đó, cái cơ chế nó như thế. Cho nên khi chúng ta mở ra rồi chúng ta vứt, chúng ta không có đeo lại lần thứ hai. Bởi vì khi chúng ta mở ra có thể cái tay chúng ta đã vướng và chúng ta gây vào bên trong nè. Và cái quan trọng nữa là không có xếp lại bỏ trong túi rồi lấy ra. Cái đó là cái mà cái khả năng nhiễm vào rất cao. Mặc dù chúng ta nghĩ rằng chúng ta đeo là an toàn rồi, nhưng mà nó vẫn bị. Và khi lấy, các cái thầy thuốc chuyên gia người ta cũng hướng dẫn là phải nắm hai cái quai, chứ không được nắm ở trong như tôi nãy giờ tôi hướng dẫn, cho nên tôi nói như vậy. Và bên cạnh đó có một cái câu hỏi của em vừa nêu, đó là cái tinh dầu tràm dạ, tẩm vào trong khẩu trang để đeo. dạ, Thì cái này đó có thể làm với những cái người mà chịu được mùi dầu. Có những người không chịu được mùi dầu. dạ, đúng rồi. Và khi chúng ta đeo khẩu trang này nè, không quen thì cái cảm giác sẽ ngộp. Bởi vì chúng ta thở ra thở vào, cái cảm giác thôi, chứ đúng ra cái này nó thông khí dạ, và nó sẽ
hít vào thở ra được bình thường, chứ không đến nỗi cái carbonic chúng ta thở ra. Nhiều người hỏi tôi rồi, bác sĩ ơi, khi có cái màng ngăn như vậy tôi thở ra rồi tôi lại hít vào cái carbonic của tôi nữa, thì như vậy có tốt không? Thì xin nói rõ ràng ra, nó không có, chúng ta không tự hít vào đâu, nó đi ra hết. Và chúng ta cũng hít vào cái không khí tốt như thường. Và khi mà chúng ta rắc cái này vào đó, đối với những người chịu được mùi dầu thì được, nhưng có những người không chịu được mùi dầu thì nó càng gây ra cái khó thở nhiều hơn. Cho nên cái tinh dầu tràm tốt, nhưng mà không nhất thiết phải tẩm vào cho tất cả mọi người. Lỡ chúng ta cẩn thận quá, cha mẹ thấy vậy làm hết cho con để đeo, nhiều khi nó chịu không được, nó dị ứng, hoặc là nó ngộp thở, tội nghiệp cháu bé. Đó là không nên. Còn cái tinh dầu tràm bản chất của nó là tốt, bởi vì nó ấm, nó có tinh dầu. Bản thân của tinh dầu nó cũng giúp phần nào đó kháng sinh, nhưng mà kháng sinh nó không diệt được virus. Kháng sinh nó chỉ diệt một số các cái vi khuẩn thông thường, chứ nó không diệt cái virus. Và cái tinh dầu này nó cũng giúp cho phần nào để cho giãn cơ, nó giúp cho nó giảm đau, nó dịu, chứ không phải nó làm cho diệt được cái con này. Cho nên chúng ta đừng nghĩ rằng cái tinh dầu tràm nó diệt tinh dầu, diệt con corona. Không có diệt chút nào hết. Nó làm cho chúng ta cảm giác thông thoáng, cho những cái người mà ngửi được mùi dễ thở hơn. Và nếu chúng ta có đau đầu hay chúng ta có cái cảm lạnh, thì khi chúng ta bôi ấm vô như vậy chúng ta dễ chịu. Khi chúng ta có cảm lạnh, chúng ta có ho, chúng ta có thể thoa một chút ở cổ, chúng ta thoa một chút ở trán, vân vân, thì nó sẽ dịu đau và đồng thời nó dễ chịu. Còn cái chuyện tẩm vô đây thì chúng ta phải thận trọng, người nào chịu được, người nào không chịu được. Bên cạnh đó thì em có hỏi thêm là những cái giải pháp khác. Đúng, không phải chỉ có cái khẩu trang hay không chỉ có cái rửa tay, mà chúng ta phải chú ý hết tất cả mọi cái chuyện khác, từ ăn uống dinh dưỡng cho tới tập luyện, cho tới những cái mà bình thường hàng ngày, ngủ, rồi các chế độ nghỉ ngơi. Khi chúng ta thực hiện được hết tất cả những cái đó thì chúng ta mới hy vọng rằng cái sức khỏe chúng ta tốt. Và chúng ta có nhiễm cái gì đi nữa thì dầu là cúm, thì chúng ta biết hiện nay là nhà nước cũng đang có tất cả những cái đội phòng dịch, cũng như những đội cấp cứu nhanh, cũng như những cái đội để giúp cho chúng ta. Thành ra không có gì phải lo âu đến mức mà chúng ta phải sử dụng nhiều cái giải pháp mà chúng ta chưa biết nó thực hư ra sao. Và nói về câu chuyện sử dụng khẩu trang thì xin được hầu chuyện quý vị bằng một câu chuyện nhỏ nhỏ sáng nay Loan vừa mới gặp thôi. Vì tình hình giá khẩu trang tăng cao và rất nhiều người quý cái khẩu trang vô cùng. Vì vậy mà sáng ngày hôm nay trong một cái quán ăn thì có một anh nọ, anh bị có lẽ là cảm lạnh thôi. Loan nghĩ là cảm lạnh thôi, chứ cũng không nhất thiết là ngay lập tức là nói là anh này bị bệnh đâu. Thì anh ắt xì và anh đeo khẩu trang rất là kỹ 3 lớp. Khi anh ắt xì, anh kéo cái khẩu trang xuống. Và sau đó anh ắt xì, anh lại kéo cái khẩu trang lên. Sau đó chừng vài giây sau lại thấy anh ắt xì, lại kéo cái khẩu trang xuống. Anh ắt xì xong anh lại kéo cái khẩu trang lên. Vâng thưa quý vị, dùng khẩu trang thì phải dùng cho đúng. Khẩu trang tác dụng của nó là để ngăn cái lượng dịch tiết cho bản thân của mình tạo ra bắn vào người khác, cũng như là hứng cái lượng dịch tiết của người khác bắn vào mình, chứ không phải là để chúng ta che cho nó đúng với lại xu hướng. Dạ không phải. Dạ cũng không phải là để che xong rồi chụp hình để đăng Facebook cho nó vui. Dạ không đúng. Thì qua đây cũng hy vọng là quý vị dùng khẩu trang cho nó chính xác, chứ còn sợ là mình át xì xong nó dơ cái khẩu trang thì tốn tiền mua cái khẩu trang khác, nên là cứ lần vậy kéo xuống, lần vậy kéo lên, cuối cùng tất cả mọi người xung quanh chắc là bị nhiễm bệnh hết sau khi gặp cái anh chàng cẩn thận quá đáng này. Dạ, vâng thưa quý vị, còn bây giờ thì chúng tôi xin phép được mời quý vị, chúng ta sẽ bắt đầu đến với những câu hỏi của quý vị khán giả gửi về cho chương trình ngày hôm nay. Và quý vị cứ yên tâm nha, câu hỏi của quý vị chúng tôi sẽ cố gắng để giải đáp hết trong chương trình ạ. Vâng, câu hỏi mà chúng ta nhận được là nếu không có nước rửa tay khô hay nước kháng khuẩn, có thể rửa bằng xà phòng rửa tay bình thường được hay không? Dạ, rất nhiều quý vị mấy ngày vừa qua là săn nước rửa tay, rồi có nhiều người lên Facebook và chia sẻ là họ biết cách để chế tạo nước rửa tay luôn, rồi họ chỉ cho mọi người, rồi họ bán nước rửa tay đó luôn. Dạ, xin mời bác sĩ giải đáp ạ. Có thể rửa tay bằng nước rửa tay bình thường của chúng ta hàng ngày, hoặc là với xà phòng ở nhà cũng được, không có nhất thiết gì. Nhưng mà khi rửa tay chúng ta rửa tay đúng cách, để cái tay dưới cái vòi, và cái vòi nước này chúng ta xả ra, đồng thời chúng ta sử dụng cái xà phòng ở nhà của mình để chúng ta rửa. Nếu có được dung dịch sát khuẩn càng tốt, còn nếu không chúng ta chỉ cần rửa như thế dưới cái vòi nước thì nó cũng đã đủ sạch rồi.
không nhất thiết gì phải dùng tới cồn 90 độ, hay không nhất thiết gì phải dùng tới cái dung dịch sát khuẩn, vân vân. Chúng ta chỉ cần rửa tay bằng các cái xà phòng bình thường, các xà bông bánh của y tế, của các cái nơi mà của Sở Y tế cho phép đều được hết, chứ không có nhất thiết gì bắt buộc phải dùng những cái loại xà phòng sát khuẩn đúng chuẩn. Dạ, như vậy yên tâm, đỡ tốn tiền mua. Dạ, vâng, chúng ta sẽ đến với những câu hỏi tiếp theo của chương trình ngày hôm nay ạ. Làm sao để phân biệt cảm cúm và viêm hô hấp do nCoV gây ra thưa bác sĩ? Thực sự thì khó phân biệt trong những ngày đầu, ngoại trừ chúng ta coi lại cái lịch sử của chúng ta có tiếp xúc với lại cái môi trường lây bệnh hay không. Dạ, Bởi vì các triệu chứng nó gần na ná như nhau trong khi mới bắt đầu xuất hiện các triệu chứng. Nếu chúng ta có cái lịch sử là đi tới cái vùng dịch, hoặc liên lạc nói chuyện bắt tay với cái người từ cái vùng dịch về. Cái vùng dịch đó, thì chúng ta cũng không phải là nói từ Trung Quốc về. Có dạ, nhiều khi họ đi ở sân bay, ở sân ga, ở chung trên máy bay, vân vân và vân vân, rất nhiều. Nhưng mà họ cũng chưa có biểu hiện sốt hay gì cả. Cho nên khi ra khỏi sân bay hay gì đó người ta cũng không phát hiện. Tuy nhiên họ đã có nhiễm. Nhưng mà chúng ta cũng nhớ một cái điều như thế này, khi đang thời kỳ ủ bệnh thì nó không có lây. Nó không có lây trong thời kỳ ủ bệnh. Khi bắt đầu xuất hiện triệu chứng, khi bắt đầu xuất hiện các cái dịch tiết bắn ra, lúc bây giờ mới lây. Thì những cái người này đó có thể chưa có xuất hiện, vẫn là ủ bệnh, nhưng mà khi người ta đi trong môi trường dịch xảy ra rồi về, hay là ở sân bay, hay là người ta tiếp xúc những cái người đi trên máy bay, có thể là trong đó cái môi trường nó đã có. Tay chân người ta liệu có rửa sạch hay không, chúng ta bắt tay họ hay chúng ta nói chuyện với họ ở mức độ quá gần, dưới 2 mét. Nếu mà chúng ta đứng cách xa 2 mét thì cái dịch tiết nó không bắn vào người chúng ta. Nhưng mà nếu chúng ta ở cái khoảng cách như cô với Diễm Loan này, dạ, thì chắc chắn khi tôi nói, em nói có thể là bắn vào nhau. Thì như vậy, nếu mà lịch sử chúng ta có tiếp xúc với cái mối nghi ngờ nào đó, mà khi có bắt đầu xuất hiện triệu chứng sốt, ho, khó thở, thôi lập tức chúng ta thông tin cho tới cái nơi, cái cơ sở y tế gần nhất để để người ta giúp cho mình. Thì Dạ. cái điều đó, chứ còn phân biệt cái triệu chứng khởi đầu của cúm corona nCoV hay là cúm cảm lạnh thông thường, nó không có cái sự khác biệt lớn lắm. Dạ. Và như vậy thì quý vị ơi, chúng ta sẽ nếu như phát hiện ra mình có những cái dấu hiệu mà nó giống như là bệnh cảm cúm, thì quý vị có thể là mình nhớ mình đeo khẩu trang để mình không có tạo điều kiện cho những cái hạt nước bọt đó bắn ra bên ngoài, gây hoang mang cho những người xung quanh thôi. Còn cái chuyện mình có bệnh hay không thì chúng ta phải chờ một khoảng thời gian để có thể xác định chính xác. Khoan hoang mang nha. Dạ rồi, câu hỏi kế tiếp ạ. Vâng, quý vị nào có câu hỏi xin vui lòng cứ comment ở bên dưới, chúng tôi sẽ tiến hành trả lời trong chương trình ngày hôm nay. Và những câu hỏi liên quan tới corona thì cứ việc hỏi quý vị nha. Câu hỏi kế tiếp thưa bác sĩ, dấu hiệu nào thì nên đến bệnh viện khám và được cách ly? Dạ, dấu hiệu nào ạ? Như tôi mô tả nãy giờ đó, thì cái triệu chứng chắc chắn phải có đó là sốt. Sốt có thể sốt nhẹ, có thể sốt hơn 38 độ, nhưng mà khởi đầu bao giờ nó cũng sẽ có sốt. Bên cạnh đó có ho, có khó thở. Ho, khó thở không bắt buộc phải có, nhưng mà dần hồi nó sẽ xuất hiện. Bên cạnh đó thì có lịch sử là liên quan đến cái vùng dịch tễ hoặc là cái người bị nhiễm trước. Thì khi có cái lịch sử tiếp xúc với cái người nghi ngờ, với lại khi có cái triệu chứng đó, thì chúng ta nên đến cơ sở y tế. Còn nếu mà chúng ta soát xét lại lịch sử hoàn toàn, chúng ta không tiếp xúc với ai hết, chúng ta ở nhà từ Tết tới giờ không có đi đâu, và người ở nhà cũng đi làm rồi về này kia, đại khái cũng không có cái tiếp xúc gì với ai nhiều lắm. Và nhất là những cái người này tuân thủ khi đi ra đường hay đi đến cơ quan làm việc, đeo khẩu trang đầy đủ, rồi về nhà tắm rửa giặt giũ đàng hoàng cẩn thận, thì chúng ta an tâm. Có thể đây chỉ là cái cảm lạnh thông thường hoặc là cái cúm, thì chúng ta chờ đợi xem trong vòng 24 giờ, xem coi nó diễn tiến có nặng nề hơn không, nhất là nó có khó thở không. Thì khi trong vòng sau 24 tiếng đồng hồ mà các cái triệu chứng thường cái cúm đó, thì chúng ta thấy trong vòng ngày đầu, ngày thứ hai thì nó cũng vẫn còn đau mình, nó vẫn còn nặng nề, chứ không phải hết liền đâu. Nhưng mà cái khuynh hướng chúng ta sẽ thấy là nó dịu dần. Nhất là khi chúng ta điều trị triệu chứng bằng cách là chúng ta sử dụng các hạ sốt
hoặc chúng ta xông thì nó sẽ giảm cái triệu chứng xuống và chúng ta cảm giác nó nhẹ mình đi. Còn nếu là tiếp tục nó ho nhiều hơn, nó đau họng hơn và nó khó thở thì lập tức trong thời gian 24 giờ này chúng ta phải báo tới cơ sở y tế. Dạ, xin được cảm ơn bác sĩ rất là nhiều đã dành thời gian để cùng đến với chương trình ngày hôm nay và mang đến cho quý vị khán giả những thông tin rất là chi tiết để giúp cho chúng ta có cách nhận biết cũng như là chúng ta sẽ phòng ngừa được dịch bệnh khiến cho quý vị khá là lo lắng trong thời gian gần đây. Và một lần nữa thì chúng tôi vẫn hy vọng hãy lạc quan. Chính sự lạc quan và tâm lý thoải mái hơn của chúng ta, tập trung cho cái chuyện ăn uống, nghỉ ngơi của chúng ta bình thường thôi. Không có gì phải quá phức tạp, phải để dành tiền để mua, để trữ đồ ăn, rồi phải để dành tiền để mua nào là cái này, nào là cái kia. Cuối cùng thì sao ạ? Chính cái tâm lý tính tiền mỗi ngày đó nó cũng làm cho chúng ta mệt, stress và dẫn đến là chúng ta suy giảm hệ miễn dịch đấy ạ. Thoải mái, thư giãn, ăn uống bình thường và đặc biệt tập thể dục thể thao nhiều hơn, tăng thêm vitamin C từ rau củ quả, trái cây ở quanh mình quý vị nhé. Và trước khi chúng ta khép lại chương trình ngày hôm nay thì xin bác sĩ có đôi lời chia sẻ, nhắn nhủ đến quý vị khán giả của chúng ta. Vâng, đối với cái dịch cúm Corona nCoV giai đoạn này đó thì chúng ta hiểu là thông báo thường xuyên về cái vấn đề xảy ra ở trên thế giới cũng như ở trong nước, và nặng nề nhất là ở Trung Quốc. Và ở đất nước chúng ta thì phải nói là cho tới nay chỉ có 10 ca. Và tất cả những cái ca này hiện nay đang kiểm soát và 3 ca đã lành bệnh hẳn, không còn lo ngại gì nữa. Thì cái điều đó nó giúp cho chúng ta hiểu là Bộ Y tế cũng như là tất cả những cái thầy thuốc đang quan tâm rất lớn, cũng như là xây dựng các cái phác đồ cũng như là cách thức, các cái giải pháp giúp cho người dân hiểu được cái vấn đề để tự phòng bệnh cho mình. Thì như vậy chúng ta tuân thủ các cái giải pháp làm sao để phòng bệnh cũng như tránh lây lan cho người khác bằng cách là tìm hiểu, thường xuyên theo dõi các cái thông tin chia sẻ ở trên các cái phương tiện truyền thông cũng như là trên các cái báo đài để chúng ta hiểu được rằng chúng ta phải làm gì, và chúng ta biết được rằng hiện nay cái vùng dịch tễ nó lan ra hay nó đã bắt đầu nó khu trú lại, để cái tâm lý của chúng ta sẽ được giải quyết nữa. Ngoài ra nữa đó thì chúng ta hiểu rằng cái môi trường vệ sinh thông thoáng thì nó đem đến cái sức khỏe cho chúng ta nói chung, và đồng thời đang trong mùa dịch này thì chúng ta cũng cần phải chú ý cái điều đó bằng cách là vệ sinh môi trường, vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, áo quần chúng ta giặt hàng ngày không để lại, nhất là người đi làm về thay ra giặt liền, và giặt nếu là cái người đó trong cái nghi ngờ nhiễm bệnh thì phải giặt trong điều kiện nước sôi chứ không phải giặt bình thường nữa là khác. Thì như vậy vệ sinh thông thoáng, mở cửa ra để cho cái không khí nó vào cũng như ánh nắng nó chiếu được vào, và đồng thời trong nhà chúng ta thì chúng ta giữ vệ sinh sạch sẽ, không để bụi, không để tất cả những cái thứ mà có thể ký sinh vật nó có thể sinh sống như mặt nhà vân vân. Tất cả những cái đó nó có thể làm ảnh hưởng đến cái sức khỏe chúng ta, rồi chúng ta lại lầm đó là do cúm corona. Bên cạnh đó thì chúng ta nhớ ngủ đủ nè, uống nước đủ trên 2 lít mỗi ngày. Giấc ngủ đủ, uống nước đủ cũng như ăn đầy đủ các chất dinh dưỡng thì nó làm cho sức khỏe chúng ta nó được duy trì. Bên cạnh đó nhớ tập thể dục thể thao mỗi ngày, tận dụng cái công việc hàng ngày cũng như tận dụng cái thời gian rỗi rãi để chúng ta có thể tập luyện ít nhất 30 phút, tốt nhất 45 phút, từ 30 đến 45 phút mỗi ngày thì nó sẽ giúp cho máu huyết chúng ta lưu thông. Và khi nếu chúng ta có nhiễm cúm đi nữa, máu huyết chúng ta tuần hoàn, chúng ta lưu thông như vậy, cái đề kháng của chúng ta nó sẽ tăng lên và cái việc điều trị nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Khi mà chúng ta ù lì, thụ động thì khi đó cái việc điều trị nó sẽ càng khó hơn nữa. Và cuối cùng khi chúng ta đi ra đường thì chúng ta nhớ bao giờ cũng vậy, giữ vệ sinh cho mình và đồng thời giữ vệ sinh người khác. Khi chúng ta có ho, có hắt xì hơi, có gì đó, chúng ta dùng, nếu không có đeo khẩu trang, dùng tay che lại, dùng cái áo che lại, và làm sao để tránh cho nó bắn ra ở cái môi trường. Và thôi thì chúng ta đeo cái khẩu trang, bởi vì nó sẽ phần nào đó nó hạn chế, bên cạnh đó nó sẽ giúp hạn chế những cái siêu vi khác từ bên ngoài nó bắn vào cho mình. Khi chúng ta lên xe bus, chúng ta đi taxi hay chúng ta đi ở trong môi trường ở bên ngoài, khi chạy xe thì không sợ bởi vì nó không có sống trong không khí. Nhưng mà khi chúng ta đi xe bus hay chúng ta đi trong taxi để máy lạnh, đó là cái môi trường mà nó sống tốt nhất. Ở trong môi trường trên 57-60 độ thì con virus này nó có thể chết. Nhưng mà
ở trong cái môi trường máy lạnh của xe hơi, đó là nó có thể sống lâu hơn. Và khi sống lâu nó ở trên vật gì đó chúng ta rờ, thì như vậy khi đi ra đường, khi về nhớ vệ sinh tay, rửa tay. Thì khi chúng ta chuẩn bị tốt tất cả những đó, không có gì phải sợ hãi hết. Chúng ta sống như bình thường và chúng ta quan sát để hiểu được rằng cái việc đối phó với dịch không phải từ những cái cơ quan y tế. Dĩ nhiên cơ quan y tế là việc điều trị, nhưng mà chúng ta là khi chúng ta phòng thì đó là tạo giảm đi cái gánh nặng lớn nhất cho ngành y tế trong cái chuyện phòng bệnh, hay là làm cho cái dịch bệnh này nó phát triển nhiều hơn. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn bác sĩ đã đến với chương trình ngày hôm nay. Kính thưa tất cả quý vị đừng quên là chúng ta có thể tiếp tục đón theo dõi chuỗi chủ đề về căn bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra vào chương trình ngày mai quý vị nhé. Cũng vào lúc 15 giờ ngày 7 tháng 2 năm 2020 trên kênh Live Channel. Và chủ đề ngày mai của chúng ta sẽ là giải đáp thắc mắc về dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Và quý vị nhớ, không phải chỉ là trên fanpage Live Channel mà chúng ta có thể xem trên kênh Sức khỏe trực tuyến, fanpage của Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, Hello Bác sĩ nữa. Và chúng ta lại có thể tiếp tục. Hôm nay coi xong, quý vị vẫn còn thắc mắc, quý vị chưa kịp hỏi hoặc là chưa nghĩ ra để hỏi, thì ngày mai quý vị tiếp tục xem và chúng ta sẽ đặt câu hỏi với bác sĩ là khách mời của chương trình ngày mai quý vị nhé. Còn bây giờ thì chương trình talk show trực tuyến Sống khỏe sống vui với chủ đề làm gì để chúng ta có thể giúp cho bản thân và gia đình an toàn trong mùa dịch virus corona cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn tất cả quý vị đã đồng hành, quan tâm theo dõi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong chương trình tiếp theo ạ. Xin chào.